Quy tắc khu, cư dân nào hôm nay nói qua 40 từ chữ? Đánh. 4 giờ sáng. Loa phát thanh khu hòa bình đột nhiên vang lên. Lặp đi lặp lại quy tắc này. Thằng khùng nào nửa đêm phát điên thế này? Còn để người ta ngủ nữa không? Cô bác lớn tiếng trút giận trong lòng. Điều tớ không ngờ nổi là ngay lúc cô nói đủ 40 từ chữ, đột nhiên khựng lại. Người run bần bật không kiểm soát, rồi nhảy từ trên cao xuống luôn. Chuyện quái gì đang xảy ra vậy trời? Sao bà cụ tầng 6 lại rơi xuống thế này? Cảnh tượng kỳ lạ khiến dân quanh đầy ngỡ ngàng. Cả khu rơi vào im lặng chết chóc. Tớ vừa định hỏi người dưới lầu, thì một bàn tay bất ngờ vươn tới. Quay lại nhìn, là bạn cùng phòng của tớ, Liễu Như Yên. Cậu ấy ra dấu bảo đừng nói, rồi đưa điện thoại cho tớ xem. Nếu tớ nhớ không nhầm, tối nay cậu đã nói 43 chữ rồi. Thêm một chữ nữa là cậu to luôn đấy. Tớ chợt nhớ lại loa phát thanh lúc nãy, sợ đến toát mồ hôi lạnh. Chân cũng run lẩy bẩy không kiểm soát. Ngay sau đó, chúng tôi đánh thức bạn cùng phòng còn lại, Thiết Công Kê. Cậu ấy vừa định hỏi chuyện gì xảy ra, tớ nhẹ nhàng tát cậu ấy một cái, ngăn cậu ấy nói tiếp thành công. Ba đứa tụ lại, dùng điện thoại nhắn tin trao đổi. Tớ muốn xem nhóm chủ nhà có ai nói gì không, nhưng phát hiện điện thoại mất mạng. Không nhận được tin, cũng chẳng gửi đi được, ngay cả gọi điện cũng chẳng phản hồi. Trong lúc hoảng loạn, ba đứa quyết định trốn khỏi khu này rồi tính sau. Nhưng không ngờ nổi, ra đến cổng khu lại càng tuyệt vọng hơn. Cổng lớn bị khóa chặt, xung quanh là tường cao ngút, người thường chẳng thể ra ngoài được, và khắp nơi mịt mù sương khói, chẳng thấy đường ngoài kia đâu. Chúng tớ lại chạy tới cổng Nam khu, thấy treo phía trên mấy chữ to đùng: cấm rời khỏi khu này. Ba đứa bất lực quay về đường cũ, nằm trên giường trằn trọc cả đêm. Thời gian trôi đến trưa hôm sau, 1 giờ, loa khu lại vang lên lần nữa. Các cư dân chú ý, 4 giờ sáng sẽ có quy tắc mới. Nhất định phải tuân thủ nghiêm ngặt, không thì đi gặp bà cố ngay. Trước khi quy tắc xuất hiện, hãy nhớ kỹ mấy điểm sau. 1. Mỗi người sẽ nhận được bùa ngẫu nhiên, nhưng chỉ dùng được một lần. 2. Qua 12 giờ ngày tiếp theo, quy tắc trước tự động hết hiệu lực. 3. Trong thời gian quy tắc, không được rời khu. Nhớ kỹ, phát thanh xong. Chúc mọi người may mắn, giờ đã qua 12 giờ ngày tiếp theo. Cuối cùng cũng được nói chuyện. Bị nghẹn cả ngày đêm rồi. Mấy cậu mau sờ túi mình xem. Nếu loa nói thật, thì trên người tụi mình phải có bùa chứ. Chúng tớ lục soát khắp người ngay. Quả nhiên mỗi người có một cái. Liễu Như Yên cầm bùa hình gà, tớ cầm bùa hình rồng, Thiết Công Kê cầm bùa hình bò. Khu này còn chẳng ra được, sức mạnh tăng lên để làm gì, vứt đi cho rồi. Cậu ngốc à? Loa đâu còn nói cách rời khỏi khu. Biết đâu đáp án nằm trong bùa này. Không rời khu được, thì đồ ăn chẳng phải vấn đề lớn sao? Sau đó ba đứa chạy vào bếp. May quá, tủ lạnh còn đồ ăn đủ dùng mấy ngày. Xem ra tạm thời chưa lo đói bụng. Chuyện tụi mình có đồ ăn tuyệt đối không được lộ. Cửa sổ cũng phải đóng kín, đề phòng người thiếu đồ ăn vào cướp. Thời gian trôi đến 3 giờ 59 phút sáng. Cả khu căng thẳng nhìn chằm chằm vào loa, dựng tai chờ phát thanh. Quy tắc thứ 2. Ai ngủ quá 2 tiếng mỗi ngày thì tôi. Nghe xong quy tắc, cư dân cả khu kêu ca ầm ĩ. Quy tắc cấm nói đã khiến ai nấy căng như dây đàn. Tưởng chờ quy tắc mới sẽ được ngủ ngon, ai ngờ lại cấm cả ngủ. Tớ chịu hết nổi rồi. Quy tắc gì mà vớ vẩn thế, càng ngày càng kỳ cục. Các cư dân chú ý, khu này vốn có 900 người. Sau quy tắc đầu, còn sống 566 người. Nghe phát thanh, tớ và Thiết Công Kê ngỡ ngàng. Có nhầm không vậy? Mới một ngày mà mất bao nhiêu người thế? Thật ra cũng bình thường. Sau quy tắc đầu tiên, chắc chắn có mấy người không tin. Qua bài học đầu tiên, những người sau sẽ cẩn thận hơn. Không biết cuối cùng khu này còn bao nhiêu người.
sống sót thoát ra được. Biết quy tắc của vòng này, Thiết Công Kê lấy lại tinh thần trước. Vào phòng lấy máy tính ra, nhanh chóng làm một bảng biểu. Để cả ba tụi mình sống sót, phải chia đều thời gian ngủ hợp lý. Không thì cả đám đều tối hết. Tớ chia thời gian ngủ thành 5 phần. Mỗi lần nửa tiếng. Giải đều sáng, trưa, chiều, tối, khuya. Đủ để nghỉ ngơi cơ bản là được. Nửa tiếng còn lại là khoảng đệm an toàn, đề phòng ai buồn ngủ mà nhắm mắt. Rồi tối mạng luôn. Tớ bổ sung chút, thời gian nghỉ của mỗi người nên lệch nhau, để giám sát lẫn nhau, hỗ trợ đánh thức. Dù sao mỗi lần chỉ ngủ nửa tiếng, xong lại đến lượt người khác. Tớ đồng ý cách này. Quy tắc lần này nhìn thì nguy hiểm, thực ra chẳng an toàn chút nào. Nhu cầu ngủ là bản năng cơ thể, càng mệt càng khó cưỡng lại. Sau hôm qua bị hành, dân chúng mình đều kiệt sức, hầu hết sẽ không chịu nổi. May là tụi mình đông, có thể nhắc nhở lẫn nhau. Mấy bạn thích ở một mình, chỉ còn cách tự dựa vào ý chí thôi. Suốt cả ngày sau đó, chúng tớ nghiêm túc theo bảng của Thiết Công Kê mà ngủ luân phiên. Thiết Công Kê 2 ngày chưa chợp mắt, cuối cùng cũng được nghỉ chút đỉnh. Đáng tiếc giấc ngủ ngon chỉ kéo dài nửa tiếng. Gần đến giờ quy định, tớ nhẹ nhàng gọi Thiết Công Kê dậy. Cách của Thiết Công Kê hay thật. Xem ra vòng này với tụi mình dễ như ăn bánh. Đừng vội mừng, tụi mình mới cầm cự được vài tiếng, phải cố đến cuối cùng mới được. Trong ngày hôm đó, khắp khu vang lên liên tục tiếng la hét từ nhà các cư dân. Không ít người vì phạm quy mà toi mạng. Sau 24 tiếng căng thẳng lo âu, thời gian cuối cùng cũng đến 4 giờ sáng. Tiếng loa quen thuộc lại vang lên. Chúc mừng các cư dân vượt qua quy tắc 2. Tiếp theo, nghe kỹ quy tắc 3. Ai nhìn thấy ánh nắng mỗi ngày thì toi. Quy tắc lần này cuối cùng không liên quan đến ngủ. Trừ thêm nữa là tớ chịu không nổi thật. Khi mọi người vừa thở phào nhẹ nhõm, loa lại vang lên lần nữa. Các cư dân chú ý. Sau 2 quy tắc vừa qua, khu này còn lại 258 người sống sót. Nghe con số này, ai nấy đều nặng lòng. Chỉ trong 2 ngày ngắn ngủi, cả khu mất đi hơn nửa số người. Không được lơ là, phải tập trung hoàn thành quy tắc 3. Giờ là 4 giờ sáng. Mặt trời mọc khoảng 7 giờ ở đây. Thời gian còn lại không nhiều, phải bịt kín cửa sổ trước 7 giờ. Chỉ cần chặn hết ánh nắng ngoài kia, thế là nhà mình thành căn phòng an toàn tuyệt đối rồi. Ngay sau đó, 3 đứa chúng tớ chia nhau hành động, lục tung cả nhà, mang hết băng keo và chăn ra trước cửa sổ, rồi bịt kín mọi chỗ ánh nắng có thể lọt vào. Mỗi cánh cửa, mỗi ống kính đều dán chặt kín mít. Làm xong hết mọi thứ, tớ cuối cùng cũng yên tâm ngủ một giấc. Chẳng biết bao lâu, tớ tỉnh dậy trong mệt mỏi. Bên tai toàn tiếng gõ rầm rầm dày đặc. Chuyện gì thế này? Tiếng gõ tớ nghe là từ đâu vậy? Tớ đứng dậy xem giờ. Đã 11 giờ trưa rồi. Thời điểm nắng chói chang nhất. Nếu không bịt kín cửa, chắc giờ nhà mình ngập nắng luôn rồi. Rồi tớ bắt đầu tìm nguồn gốc tiếng gõ. Hình như từ hành lang ngoài cửa. Bọn ngoài kia điên hết rồi à? Tớ nhìn qua mắt mèo, thấy người ở hành lang đập cửa tứ tung. Thậm chí có người cầm cả đồ vật nguy hiểm. Xem ra cả khu bắt đầu loạn hết lên rồi. Tớ vội gọi 2 bạn cùng phòng đang ngủ say dậy. 2 cậu ấy nghe tiếng ngoài kia, không khỏi dùng mình sởn da gà. Quy tắc khu này đúng là quái đản thật. Ngày đầu cầm nói chuyện với nhau, mang đến lo lắng và hoảng sợ. Ngày 2 lại hạn chế ngủ, làm mọi người vốn căng thẳng càng khó thư giãn. Ngày 3 thì cướp luôn ánh nắng, bắt tụi mình sống trong bóng tối, cho nên mới khiến khu này ngày càng ngột ngạt. Cộng thêm thiếu đồ ăn, giờ nhiều người ra ngoài tranh giành đồ ăn rồi. May mà cửa nhà mình là cửa thép, không lo bị xông vào. Ai cũng chỉ cố gắng sống sót thôi. Không biết tụi mình có vượt qua được không? Mấy người ở hành lang cũng chỉ là nạn nhân bị quy tắc hành thôi. Thời gian đến 4 giờ sáng. Quy tắc thứ 4, sau 5 giờ sáng.
Không được thấy mình trong gương, nếu không toi. Quy tắc này, cần che hết mọi thứ phản chiếu hình người. Toàn bộ phải bịt kín, gương, kính và cả mấy bề mặt kim loại sáng bóng. Tụi mình chỉ có 1 tiếng. Không chậm trễ được, mau lên nào. Ngay sau đó, chúng tớ che hết mọi thứ phản chiếu trong nhà. Màn hình tivi, mặt tủ lạnh, nồi niêu xông chảo. Cả điện thoại, máy tính. Đồ điện tử cũng phải bịt hết. Làm xong mọi thứ, cả căn phòng chìm vào tĩnh lặng hoàn toàn. 3 đứa chúng tớ cũng ít nói hẳn đi. Dù quy tắc lần này không khó lắm, nhưng nó vẫn hành tinh thần tụi mình liên tục. Thời gian cứ thế trôi qua từng giây. 3 đứa ăn ít bánh bao, rồi mơ mơ màng màng thiếp đi. Quy tắc thứ 5, mỗi ngày phải leo ít nhất 2 vạn bậc thang. Nếu không thì toi, hiện khu còn 108 người sống sót. Trời ơi, chỉ còn hơn 100 người thôi sao? Bao ngày không ra khỏi khu được. Dù có người tuân thủ quy tắc, cũng khó tránh khỏi nguy hiểm. Hai cậu đừng lề mề nữa. Giờ cuối cùng không phải ở trong bóng tối nữa. Mau ra ngoài xem tình hình thế nào. Chúng tớ tháo băng keo trên điện thoại ra, dùng chức năng đếm bước trên điện thoại làm mốc để hoàn thành yêu cầu quy tắc 5. Vừa mở cửa nhà, một mùi khó chịu sộc thẳng vào mặt. Chúng tớ đành bịt miệng, cố bước tiếp. Chỉ thấy hành lang ngổn ngang, nhiều dấu vết của cư dân để lại. Nhớ lại tiếng hét mỗi ngày đều nghe. Chúng tớ đoán đây là hậu quả của việc phạm quy. Chẳng bao lâu, tụi tớ xuống tầng âm 1, rồi từng bước leo lên trên. 5 xà U7, 568, 569, 2223, 2224, 2225. Chẳng biết từ lúc nào, chúng tớ leo trong hành lang đầy mùi hôi đến sáng. Vừa lên đến tầng 20 trên cùng, lại không nghỉ mà đi xuống tiếp. Tớ không nổi nữa rồi, nghỉ chút đi mà. Thời gian không chờ ai, trời sáng rồi đấy. Còn cả vạn bậc thang chưa leo. Dưới sự động viên nhau, chúng tớ lại leo lên tiếp. Nhưng phải công nhận, tụi mình ban đầu đánh giá thấp độ khó của quy tắc này. 2 vạn bậc thang với một đứa như tớ là thử thách siêu to. Thiết công kê ngã lăn ra sàn. Chúng tớ đành tạm về phòng nghỉ. Bình thường đi 6.000 bước đã mệt, huống chi đổi thành bậc thang. Giờ là 12 giờ khuya. Tụi mình leo hơn 10 tiếng rồi. Còn 4 tiếng nữa là quy tắc mới. Vẫn còn 5.000 bậc chưa leo. Chậm không kịp đâu. Mau đi thôi. Tớ nhẹ nhàng gọi thiết công kê dậy. 3 đứa lại ra cầu thang. Thấy một bà cụ già nua đang cố sức leo lên. Chúng tớ lập tức lấy lại tinh thần. 666, 16.667, 16.668. Khi thời gian dần đến 4 giờ sáng, người trên cầu thang cũng đông hơn. Chẳng biết qua bao lâu, khi tớ mở điện thoại xem bước, đã hoàn thành 2 vạn bước. 3 đứa ngồi phệt xuống thở hổn hển. Chuông nửa đêm vang lên đúng giờ. Lần này thi sức bền. Đáng tiếc hơn nửa số người không xong. Đừng trách tớ nhé. Ha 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 ha. Mấy cậu có nghe tiếng gì không? Không phải tiếng toi người chứ? Chắc mấy người ít vận động trong khu, không vượt qua nổi quy tắc này. Lúc ở nhà chẳng thấy gì, ra ngoài mới biết không xong quy tắc kinh khủng thế nào. Cư dân sống sót, chú ý quy tắc khu. 6. Ai hít không khí khu này thì toi. Các cậu còn nửa tiếng để hít thở tự do. Chúc may mắn. Trời ơi, đùa tớ hả? Khu này không cho ra ngoài. Ở trong khu mà không thở thì sao nổi. Xong rồi, chỉ còn nửa tiếng để thở. Hết nửa tiếng, tụi mình làm sao đây? Tớ biết mấy cậu đang hoảng, nhưng bình tĩnh chút đi. Quy tắc tưởng không có cách, nhưng đáp án nằm ngay trong đó. Là chỉ nói không được hít khí trong khu. Chẳng bảo khí ngoài khu không hít được, mà ngay từ đầu loa có nói, tuy không cho ra khỏi khu, nhưng chẳng bảo ra ngoài sẽ bị sao cả. Có lý, ở trong khu chỉ chờ toi, ra ngoài biết đâu sống được. Nhưng khu bị khóa chặt, ra kiểu gì đây?
Nhớ mấy lá bùa mỗi người có lúc đầu không? Mang theo, ra cổng khu với tớ. Thật ra Loa chẳng cấm tụi mình ra khỏi khu. Chỉ là tụi mình không đủ sức thoát thôi. Dùng bùa là giải quyết ngon ơ. Ngay lập tức, Thiết Công Kê dùng bùa bò đấm bay bức tường. Liễu Như Yên dùng bùa gà điều khiển thùng rác, bay ra khỏi khu. Tớ thì dùng bùa rồng phá sập cổng lớn, rồi thuận lợi thoát ra ngoài.